Hi, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc túi như thế này ạ. Nguyên liệu để làm chiếc túi này thì mình sử dụng đó là sợi dệt trơn, một cái mảnh canvas. Ở đây thì mình đã cắt sẵn cái phần đáy bằng cái phần đáy túi. Các bạn sẽ cắt khi nào mà mình móc xong cái phần đáy nhé, để được chính xác. Mình sẽ sử dụng 2 size kim móc. Thứ nhất là kim 2.5 cho đáy túi, và thân túi thì mình sẽ móc bằng kim 3. Ngoài ra mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu ạ. Phần đáy túi thì mình sẽ sử dụng là kim móc nhỏ hơn là kim 2.5 nhé. Các bạn sẽ móc 30 mũi bính để mình bắt đầu tạo mũi bính ạ. Các bạn móc 30 mũi, 3 này, 1 2 3 4 5 6 7 8. Tương tự như vậy các bạn móc cho đến khi được 30 mũi ạ. Nếu mà các bạn muốn tăng size sản phẩm thì các bạn móc tăng nhiều mũi hơn nữa nhé. Sau đó hàng đầu tiên thì các bạn sẽ bỏ qua mũi bính đầu tiên, mình móc từ cái mũi thứ hai từ kim móc ạ. Các bạn sẽ xoay ra phía mặt sau và mình móc vào cái dây ở phía sau như thế này. Các bạn móc mũi đơn ạ. Đây ạ. Cái chiều chữ V của mình nhá, thì các bạn xoay nó ra đằng sau để mình móc lên cái dây này. Cứ như vậy thì các bạn sẽ móc 29 mũi đơn. Ở đây mình đã móc 2 mũi rồi. Mũi thứ 3. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc 26 mũi còn lại. Từ hàng thứ 2 trở đi thì các bạn sẽ móc giống nhau. Móc giống nhau nhé, là mình đều sẽ móc 29 mũi đơn và 29 mũi đơn. Một mũi bính này. Các bạn sẽ bắt đầu như này, đầu tiên luôn là một mũi bính. Quay đầu lại, mình móc luôn từ mũi đầu tiên. Một mũi đơn, 2 mũi đơn, 3. Cứ như vậy nhé, các bạn móc tiếp 26 mũi đơn nữa để cho đến hết hàng. Mình sẽ được như thế này. Đến cuối thì mình sẽ móc vào mũi đơn cuối, bỏ qua cái mũi bính thôi. Và các bạn sẽ cứ lặp lại như vậy thêm 13 hàng nữa. Tức là tổng mình sẽ móc 15 hàng cho đáy túi nhé. Sau khi móc xong được 15 hàng như thế này thì các bạn sẽ nối nó vào cái mảnh canvas mà mình đã cắt sẵn rồi đấy nhá. Các bạn sẽ cắt bằng với lại cái mặt đáy của mình như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ móc một hàng mũi trượt. Đầu tiên là mình đi một mũi bính này. Các bạn sẽ móc mũi trượt vào giữa cái mũi móc như thế này và vào ô móc. Trượt nhá. Xong tương tự sang hàng thứ 2 thì mình cũng sẽ móc giữa hai mũi móc, mũi bính và cái mũi đơn nhé. Móc mũi trượt ạ. Tương tự hàng tiếp theo thì sẽ là giữa hai mũi đơn. Tiếp theo là giữa, các bạn cứ lấy hai cái mũi rìa ấy, mũi bính hoặc là hai mũi đơn, nó tùy đầu hàng. Các bạn móc cho đến cái góc cạnh này. Đến giữa hai cái mũi của hàng cuối rồi thì các bạn sẽ bắt vào cái hàng này. Thì mình sẽ móc vào cái chân này ạ. Cái mũi đầu tiên nó sẽ hơi khó móc một chút. Đây ạ. Mình cũng sẽ móc vào cái mảnh canvas bên dưới. Có thể cùng ô cũng được nhá. Không sao nhá, không nhất thiết là mỗi hàng nó là một ô đâu, vì nó tùy theo cái độ to của cái đấy, canvas nữa, lỗ canvas. Sau đó các bạn cứ cái đầu mũi này thì mình sẽ móc nối, móc mũi trượt và móc vào canvas. Cứ như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến hết hàng nhé. Và cái góc này cũng tương tự,
Các bạn móc như thế cho đến khi quay về lại đây ạ. Đến mũi cuối cùng thì mình sẽ được như thế này. Cái mũi cuối cùng và chân móc cuối cùng nhá. Các bạn sẽ lấy nó ra đằng sau giúp mình. Mình móc lại mũi cuối cho nó vừa bị tuột. Thấy không? Thế ạ. Để mình móc tiếp cái hàng sau. Đến cái hàng bắt đầu mình lên thân nhá, thì các bạn sẽ chuyển sang kim móc 3 giúp mình. Đây ạ, 3. Phần này nó sẽ hơi khó móc một chút nhé. Thì các bạn sẽ vòng qua cái mũi móc này ở đằng cái chỗ chân móc của mình ấy, khi mà mình móc mũi trượt ấy, thì mình sẽ lấy qua đó. Ở đây do có cái tấm canvas nên là nó sẽ hơi khó lấy mũi một chút. Mình không đi qua cái mảnh canvas đâu. Một mũi đơn này. Tương tự sang hàng tiếp theo như thế này, mình sẽ không đi qua cái mảnh canvas nhé. 2 mũi. Đến chân tiếp theo đấy ạ. 3 mũi, mình kéo nó lên trên đấy ạ. 4 5. Thì mình móc lên thân. Các bạn cứ móc tiếp như vậy cho đến cái phía cuối này ạ. Trên cái cạnh ngắn này nhá, mình sẽ có 15 mũi này. Trên cạnh dài mình sẽ có 29 mũi. Tương tự 29, 29, 15. Thì ở đây mình đã xong 15 mũi, tương ứng với cái 15 cái mũi móc ở đầu hàng á. Sau đó các bạn sẽ xoay sang phía mặt này. Mình cũng sẽ móc tương tự một mũi vào cái chân móc mà mình đã chừa khi móc mũi trượt. Đây là mũi bính của mình nhá. Ở đây là mũi trượt của mình nhá. Thì đằng sau nó có cái chân móc cũ ấy, chân móc của hàng đó. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ móc cho đến hết hàng. Tổng cả cái hàng vòng quanh này mình sẽ có 88 mũi móc ạ. Cái hàng này mình móc thì nó sẽ khá là khó móc và đau tay. Nếu mà các bạn mới, các bạn chưa quen ấy, cảm thấy khó móc ấy, thì các bạn có thể là mình sẽ không móc nẹp vào canvas luôn khi móc cái hàng mũi trượt, mà các bạn cứ móc hàng mũi trượt bình thường. Sau đó thì mình sẽ dùng kim khâu và khâu nối cái mảnh canvas này. Sau khi đã móc khoảng 1-2 cái hàng thân ấy, thì nó sẽ đỡ đau tay hơn nhá. Thì tiếp tục với hàng 2 này, từ hàng 2 cho đến hàng thứ 32 thì các bạn đều móc giống nhau hết, là mình sẽ móc một đơn vào một mũi đơn trên mỗi hàng, tức là 88 mũi đơn và 88 mũi đơn nhé. Thì mình sẽ không móc mũi trượt mà các bạn sẽ móc luôn mũi đơn giúp mình, móc xoắn ốc. 1 các bạn cứ thế các bạn móc mũi đơn nhé. Đến đây thì mình sẽ móc dễ hơn rồi. Mình sử dụng kim móc to hơn để cho cái phần thân này nó mũi móc nó lớn hơn. Các bạn cứ thế các bạn móc một mũi đơn vào một mũi đơn cho đến hết hàng thôi. Và mình cứ móc xoắn ốc như vậy. Sau khi móc đến cái phần miệng túi này rồi ý, thì các bạn sẽ chia cái phần túi này ra thành 8 phần giúp mình. 1, 2, 3, 4 phần bằng nhau ở mỗi mặt. Thì mình sẽ đánh dấu 3 cái vị trí giữa. Hai bên thì thôi mình bỏ qua như thế này nhá. Hàng tiếp theo, các bạn sẽ móc mũi đơn bình thường cho đến cách cái phía trước này 3 mũi. Một, 2, 3 nhá. 1, 2 và 3. Thì cái mũi thứ 3 này, cách đằng trước đánh dấu 2 mũi. Các bạn sang cũng cách 1, 2 đến mũi thứ 3 đằng sau. Các bạn sẽ móc một mũi chập 2 vào đây giúp mình. Mũi thứ nhất nhá, chập
đằng trước 2 này, phía sau 1 2 3. Đây ạ các bạn, 1 2 1 2 bên này chập vào là 1. Sau đó mình móc tiếp mũi đơn bình thường. Đến cái phía bên này cũng thế, móc đến mũi mà cách trước đó là 3 mũi. 1 2 3. Lấy cái mũi này móc chập cùng phía đằng sau nó 2 mũi. 1 2 3. Chập vào lại là 1. Thế 1 2 3 thì sẽ là 1 này, cách 2 này. 1 1 2 móc vào chân thứ 3 để móc chập. Sau đó thì mình sẽ lại móc mũi đơn, một đơn vào một mũi đơn bình thường nhé. Các bạn làm tương tự với 3 cái vị trí đánh dấu còn lại ở đằng sau á. Mình sẽ được như thế này. Nó sẽ nhô lên như thế này ạ. Hàng tiếp theo, khi đến cái vị trí này, cái mũi móc chập 2 của mình đây, các bạn sẽ nhìn nhá, 1 2 cái mũi chính giữa của mình ấy. Mũi chính giữa của mình, còn đây có 5 mũi. Thì các bạn sẽ lấy nó và móc chung với cái mũi này giúp mình. Móc thành mũi đơn bình thường. Sau đó mình lại tiếp tục móc tiếp. Vì của mình nó sẽ được như thế này. Các bạn cũng sẽ làm tương tự với những cái vị trí tiếp theo nhé. Đây ạ. Một, hai, mũi 3 của mình là mũi này. Và mũi chính giữa thì mình sẽ móc chung cùng với cái mũi này. Móc mũi đơn. Sau đó móc tiếp bình thường. Tương tự như vậy các bạn sẽ làm với những mũi còn lại ạ. Hàng cuối cùng thì các bạn sẽ móc mũi trượt giúp mình. Các bạn cứ thế các bạn móc trượt thôi. Mình móc một hàng mũi trượt vòng quanh cái miệng túi á, cho đến hết, sau đó giấu chỉ đi là xong thôi ạ. Sau khi hoàn thiện xong thì mình sẽ gắn thêm một chút vài hạt sò trang trí và gắn quai túi như thế này. Còn tùy nhé, các bạn cũng có thể sử dụng quai túi hoặc là trang trí khác thì tùy ý á. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.